nghiệp tạo nên vận mệnh con người, hay nói cách khác, vận mệnh vốn dĩ được quy định sẵn bởi nghiệp từ khi mới sinh ra. Nhưng nếu quyết tâm, người ta vẫn có thể thay đổi được vận mệnh của mình. Trong cuộc sống hiện thực, chúng ta gặp rất nhiều trường hợp rõ ràng. Họ có học thức, tài năng và nhiều phương diện khác là ngang bằng hoặc thấp hơn mình. Nhưng có một số, họ lại trở thành quan lớn, có sự nghiệp hiển vinh, hay một đại phú ông nào đó, mà chúng ta lại chỉ là một nhân viên, một người bán hàng rong, suốt ngày chỉ long đong lận đận, lo lắng miếng cơm manh áo. Chẳng lẽ đây chính là vận mệnh, là số kiếp sao? Vận mệnh của một người từ khi sinh ra đến lúc lìa đời đều là đã được định sẵn từ trước, và từ đó về sau, trong cả cuộc đời là không có cách nào thay đổi được. Thực ra không phải vậy. Vận mệnh con người phụ thuộc rất nhiều vào nghiệp họ gây ra. Nếu biết thay đổi, làm việc thiện nhiều, tu tâm dưỡng tính, thì vận mệnh ắt sẽ tốt lên. Nếu một người trong lòng tràn ngập oán khí, tràn đầy những suy nghĩ độc ác, thì sẽ khiến cho vận mệnh trở nên xấu, rất không tốt. Ngược lại, một người trong lòng hàm chứa thiện ý thì vô tình sẽ khiến vận mệnh của người đó chuyển biến tốt đẹp. Đây là những bước các bậc cổ đức chỉ dạy để thay đổi vận mệnh từ khổ sang sướng, mỗi người cần nhớ. 1. Hãy sám hối những tội lỗi đã gây tạo trong đời này và những đời trước, đồng thời ngăn bản thân tuyệt đối không được nghĩ, nói hoặc làm việc ác. Nếu không thì nghiệp cũ còn chưa trả hết, mà nghiệp mới đã tạo thêm sẽ không có ngày thoát khổ. 2. Hãy biết hoan hỷ, chấp nhận những quả báo khổ đau đang nhận lấy và cố gắng vượt qua bằng những hành động tích cực, thực tế. 3. Hãy thành tâm làm những việc thiện lành trong đời sống, và để tích lũy phước và công đức, làm nguồn cội cho tròn vẹn hạnh phúc thế gian và suốt thế gian của ngày nay và mai sau. 4. Hãy từng bước tu dưỡng tâm tính bằng cách lắng nghe các lời hay nhiều hơn và thực hành những lời dạy đó để tạo dựng an lạc thanh tâm cho bản thân và mọi người xung quanh, cùng hướng tới bến bờ giác ngộ, an vui, giải thoát thật sự. Hành thiện, tích đức. Cổ nhân có câu, thiện hữu là ác báo, ác hữu ác báo. Vì vậy, tích đức là một việc làm vô cùng tốt đối với mỗi người. Bởi vậy, bất luận là văn hóa Nho gia hay là văn hóa Phật gia, đạo gia, thì đều đề xướng việc giúp người tích đức hành thiện, từ đó mà thay đổi vận mệnh. Bao dung. Làm người không ai là không có khuyết điểm. Phật dạy, muốn chân chính hiểu một người, hãy nhìn vào khuyết điểm của người đó. Cũng như khi yêu một người, khi lấy một người, hãy nhìn thẳng vào khuyết điểm của đối phương, có vậy mới tiếp nhận được người đó hoàn toàn. Nhìn ra khuyết điểm không phải để chỉ trích mà là để bao dung, không phải thỏa hiệp mà là dung hòa. Đó là nền tảng của mối quan hệ lâu dài, nền tảng của hôn nhân hạnh phúc. Tật ghen tị là một tính xấu, như con rắn luồn vào, bóp nghẹt trái tim con người. Muốn sống bình tâm, hãy nghe lời Phật dạy cách xóa bỏ lòng ghen tị. Tùy duyên.
Trong đời, duyên đến, duyên đi là lẽ tự nhiên. Quan hệ vợ chồng cũng vậy. Đến với nhau là hữu duyên, xa nhau là vô duyên. Vạn sự tùy duyên là hợp lẽ. Tình cảm không thể cưỡng ép, suy nghĩ không thể cưỡng cầu. Hôn nhân bất đồng là do ép đối phương theo ý mình. Nhớ lấy điểm trên mà tự nhìn nhận lại, tôn trọng bản thân và tôn trọng bạn đời. Đọc sách. Đọc sách là học văn hóa, tăng thêm tri thức. Đọc sách là một quá trình học tập suốt đời. Thông qua đọc sách, chúng ta có thể thu được tri thức, kết giao bạn bè, mở rộng tầm nhìn, còn có thể nâng cao bản thân. Đọc sách cũng là phương thức nhanh chóng và tốt nhất để học hỏi văn hóa từ xưa đến nay, thu nạp lượng tri thức rộng lớn của nhân loại, trở thành người có trí tuệ. Đọc sách giúp bạn có thêm cái nhìn đúng đắn về thế giới quan, giá trị quan và nhân sinh quan. Nhờ đọc sách, bạn có thể thông hiểu lời của các bậc hiền triết từ thời xưa. Cũng nhờ vậy mà có thể uống rượu đàm đạo hát ca cùng các bậc tao nhân mặc khách. Nhờ đọc sách, bạn có thể rút ra những bài học từ vô số các câu chuyện kim cổ, mở mang kiến thức, hấp thụ tinh hoa, hình thành những quan niệm chân chính. Đọc sách giúp bạn mở rộng tầm nhìn, không còn bị giới hạn bởi một góc nhỏ bé của cuộc sống, có thể thoải mái du ngoạn cổ kim đông tây, học thức rộng khắp bốn biển. Cùng với việc không ngừng đọc sách sẽ hun đúc nên trong bạn một tấm lòng rộng mở, lý tưởng cao xa. Đọc sách giúp bạn kết giao bạn bè, mở rộng phạm vi giao tiếp. Thông qua đọc sách, bạn có thể tìm được bạn hữu tâm đầu ý hợp, mở lòng và thư thái. Đó chẳng phải là điều tốt đẹp không gì bằng đó sao? Do đó, từ cổ chí kim, đọc sách luôn là phương pháp quan trọng thay đổi vận mệnh của con người. Cuối cùng, dù đường đời có lắm lúc chông gai, gập ghềnh, nhưng vẫn giữ trong tâm mình thiện niệm, không ngừng hành thiện tích đức, thì phía trước bạn là một bầu trời xanh bao la vẫy gọi.